Chào các bạn, tôi là một chủ vườn lan với kinh nghiệm chăm sóc hoa lan hơn 15 năm. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn cách làm một loại phân bón vi sinh rất tốt cho hoa lan. Đây là một chậu hoa lan Cattleya mà tôi đã cắt rễ đi và thay chậu được 3 tháng. Tôi đã tưới cho chúng phân bón vi sinh này. Hãy nhìn những chiếc rễ đang phát triển rất khỏe mạnh và ra rất nhiều rễ nhánh. Còn đây là một chậu hoa lan hồ điệp tôi đã thay chậu hơn 4 tháng. Rễ đã bám sâu vào giá thể, cây đã phục hồi hoàn toàn và đang tiếp tục ra hoa. Hãy xem một chậu lan hồ điệp khác. Tôi đã thay chậu được hơn 1 tháng. Những chiếc rễ mới đang đâm sâu xuống giá thể. Và thành phần chính của loại phân bón vi sinh hữu cơ này là bột mì. Trong bột mì có chứa rất nhiều những chất dinh dưỡng tốt cho hoa lan. Nhưng chúng ta sẽ cần lên men bột mì để phân giải được các chất dinh dưỡng này. Cây sẽ hấp thụ tốt hơn so với việc tưới trực tiếp bột mì vào cây. Ngoài bột mì, chúng ta sẽ cần một cái lọ nhỏ và một gói men khô để làm bánh mì. Đây là gói men khô để làm bánh mì. Các bạn có thể tìm loại men này trên các trang thương mại điện tử. Và chúng ta sẽ cần từ 50 đến 60 ml nước. Tiếp theo, chúng ta sẽ cho 2 muỗng bột mì vào lọ nhỏ. Lượng bột mì này có thể tưới cho 10 đến 15 cây hoa lan. Hãy sử dụng lượng bột mì và lượng men khô lớn hơn nếu nhà bạn trồng nhiều hoa lan. Sau đó, chúng ta sẽ cho nước từ từ vào lọ và khuấy thật đều. Hãy tiếp tục cho nước và khuấy đều cho đến khi chúng sệt lại như tôi đang làm. Tiếp theo, sẽ cho một muỗng nhỏ men khô vào lọ và khuấy đều một lần nữa. Cuối cùng, chúng ta sẽ bọc lại và bỏ vào chỗ tối, ít ánh sáng để chúng có thể lên men. Sau 2 ngày là chúng ta có thể sử dụng được.
Và đây là lọ phân bón vi sinh đã lên men thành công. Sau 2 ngày, chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra bằng cách xem chúng đã có mùi rượu, mùi chua nhẹ hay chưa. Lúc này bạn sẽ thấy chúng sẽ nổi lên những bong bóng nhỏ, là bạn đã làm thành công. Chúng ta sẽ sử dụng 1 muỗng cho 1 lít nước. Ở đây tôi có bình nước 2 lít thì sẽ sử dụng là 2 muỗng. Sau đó sẽ lắc thật đều và chúng ta sẽ tưới cho toàn bộ thân lá và gốc của hoa lan. Đối với những cây lan mới thay chậu, chúng ta sẽ tưới chúng 7 ngày một lần. Còn với những cây đã phát triển tốt, chúng ta sẽ tưới 2 tuần một lần. Và những cây lan của bạn sẽ phát triển rất bất ngờ. Với lượng phân bón còn dư, chúng ta sẽ bảo quản chúng trong tủ lạnh và dùng hết trong 10 ngày, không nên để quá lâu. Chúng sẽ hư và có mùi hôi. Đây là chậu hoa lan Cattleya mà tôi đã thay chậu vào ngày 20 tháng 6. Và đây là 8 ngày sau đó, khi tôi đã sử dụng loại phân bón vi sinh này, chậu lan Cattleya đã ra những chiếc rễ mới, thật khỏe mạnh. Và đây là những cây hoa lan tôi đã sử dụng loại phân bón này hơn 1 năm. Chúng đã lên rất nhiều mầm mới và phát triển rễ rất tốt. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hãy bấm like và subscribe để xem được những video hữu ích khác của tôi. Tạm biệt các bạn.